Xin kính chào quý vị và các bạn. Vụ tập kích Sơn Tây hay chiến dịch bờ biển Nga trong chiến tranh Việt Nam là cuộc không kích bằng máy bay trực thăng của quân đội Mỹ vào một trại giam ở phía tây thị xã Sơn Tây, cách thủ đô Hà Nội 50 km. Vụ tập kích diễn ra vào đêm ngày 20 tháng 11 và rạng sáng ngày 21 tháng 11 năm 1970 do Đại tá bộ binh Arthur Simmons với biệt danh Bò Tót trực tiếp chỉ huy nhằm giải thoát số phi công Mỹ đã bị quân đội và người dân Việt Nam bắt làm tù binh trong cuộc chiến tranh phá hoại miền Bắc Việt Nam do Mỹ phát động và thực hiện. Vụ tập kích này được phía Mỹ gọi là cuộc hành quân đặc nhiệm Kingpin Pow. Lực lượng gồm 56 quân nhân Mỹ, được chọn từ biệt đội đặc nhiệm số 6 và số 7 tại Trung tâm Chiến tranh đặc biệt lục quân Hoa Kỳ ở căn cứ Fort Bragg, tiểu bang Bắc Carolina, và ở Fort Benning, tiểu bang Georgia. Mới đây, tháng 5 năm 2011, hãng BBC có bài viết liên hệ các vụ tập kích bằng trực thăng của quân đội Hoa Kỳ đã từng xảy ra, kể từ vụ tập kích Sơn Tây đến vụ tập kích Abbottabad, hạ sát Bin Laden. Kế hoạch giải cứu đã được nhen nhóm từ năm 1967, khi Cục Tình báo Bộ Quốc phòng Mỹ thành lập Ủy ban tù binh liên cơ quan nhằm tiến hành điều tra, thu thập tình báo về tù binh Mỹ ở miền Bắc Việt Nam. Căn cứ vào tin tình báo, phía Mỹ tin rằng, ở trại giam Sơn Tây có 55 tù binh Mỹ. Tháng 7 năm 1970, kế hoạch tập kích được đề ra, với sự phối hợp của Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ, Cục Điều tra Liên bang, Cơ quan và Cố vấn An ninh Quốc gia, Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao. Một kế hoạch giải thoát tù binh Mỹ tại Sơn Tây đã được phê duyệt, đồng thời chỉ định một nhóm chuyên gia lên kế hoạch chi tiết, được chia thành 3 giai đoạn để thực hiện. Giai đoạn 1, thu thập tin tức tình báo. Giai đoạn 2, tuyển mộ và huấn luyện. Giai đoạn 3, hành động. Ở giai đoạn đầu, ngay từ năm 1967, nhóm tình báo đặc nhiệm tù binh Hoa Kỳ được thành lập với mục tiêu chính là theo dõi, xác định địa điểm tù binh bị giam giữ ở các trại, tránh việc không quân giải bom vào đúng những vị trí này. Tháng 5 năm 1970, trại giam tù binh Mỹ tại Sơn Tây đã được nhóm tình báo đặc nhiệm tù binh Hoa Kỳ định vị. Sau khi xác định được vị trí của trại, không quân Mỹ tiến hành nhiều chuyến bay thám sát, chụp ảnh thám không, để có những thông tin chi tiết hơn về kết cấu và tương quan lực lượng của trại và quân đội khu vực xung quanh. Trại giam tù binh Mỹ tại Sơn Tây không lớn, xây dựng theo thiết kế hình vuông, mỗi chiều dài 45 m, xung quanh có tường cao 2 m với dây kẽm gai. Vị trí của trại cách thủ đô Hà Nội 30 km về hướng Tây Bắc theo đường chim bay, nằm bên bờ sông Tích, xung quanh trại là ruộng lúa nước. Gần khu vực của trại, trong vòng bán kính 1 km có sự trú đóng của Sư đoàn 12, được ước tính khoảng 10.000 binh lính, trường sĩ quan pháo binh của Quân đội Nhân dân Việt Nam, và một trường phổ thông cấp 3 Sơn Tây, nay là trường phổ thông trung học Sơn Tây. Bên cạnh đó, nhóm tình báo đặc nhiệm tù binh Hoa Kỳ cũng phát hiện, cách trại 32 km, có một căn cứ không quân khu vực sân bay Đa Phúc. Như vậy, cuộc tập kích giải cứu tù binh Mỹ phải được tiến hành chớp nhoáng, để tránh sự viện binh mau lẹ từ căn cứ không quân này. Mặc dù tình báo Mỹ khét tiếng trên toàn thế giới về độ chính xác và chi tiết của những mật tin mà cơ quan này thu thập được, tuy nhiên, với chiến dịch giải cứu tại Sơn Tây, ngay cả khi không quân Mỹ thám thính ngày đêm, và các nhóm tình báo Mỹ do thám quanh khu vực bằng đủ phương tiện nghiệp vụ, cũng đã bỏ lỡ một tin vô cùng quan trọng mà chúng ta sẽ nói đến ở nửa sau của video này. Giai đoạn 2, tuyển mộ và huấn luyện. Lục quân Mỹ tuyển dụng các binh lính tình nguyện và huấn luyện cho họ. Trong khi đó, bộ phận tình báo kết hợp cùng không lực Mỹ tiếp tục thu thập tin tức, chụp ảnh vùng Sơn Tây và lân cận. Lính Mỹ lập mô hình trại giam như thật ngay trên nước Mỹ, cho lực lượng biệt kích luyện tập kỹ lưỡng ban đêm trong nhiều tháng trước khi đột nhập. Đội biệt kích đã trải qua 170 lần diễn tập với sự tham gia của hơn 100 lính đặc nhiệm, 30 máy bay, gần 20 phi công trực thăng giỏi nhất không lực Mỹ. Giai đoạn 3, hành động. Với sự nghiên cứu và chuẩn bị kỹ lưỡng, từ việc tính đường kính cây trong sân trại giam, đến việc hy sinh chiếc trực thăng để dùng cánh quạt của nó dọn bãi cho những chiếc khác hạ cánh, từ việc tính toán nhiên liệu của chiếc trực thăng để khi đến nơi phải hết nhiên liệu nhằm không gây cháy, đến việc chia người của chiếc bị nạn lên những chiếc khác. Dự tính thành công của chiến dịch gần như 100%. Kế hoạch giải cứu tù nhân bắt đầu đi vào giai đoạn cuối cùng, hành động. Lệnh thi hành được phê chuẩn và ban bố vào ngày 18 tháng 11 năm 1970. Đêm ngày 18 tháng 11, nhóm binh lính thuộc đội đặc nhiệm sau thời gian huấn luyện đã được đưa lên máy bay vận tải C-141. Các binh lính này không mặc quân phục và cũng không đeo phù hiệu của bất kỳ đơn vị nào của quân lực Mỹ.
Nhóm đặc nhiệm được tập kết tại sân bay quân sự Taki tại Thái Lan. Đêm ngày 20 tháng 11 năm 1970, nhiều máy bay chiến đấu của Mỹ xâm phạm vùng trời miền Bắc Việt Nam. Một số tốp thả pháo sáng ở Hải Phòng để đánh lạc hướng lực lượng phòng không miền Bắc, tạo điều kiện cho biệt kích Mỹ thâm nhập vào hoạt động. Lúc 11 giờ tối, 5 máy bay lên thẳng chở quân tập kích rời sân bay Udon tại Thái Lan, bay vào miền Bắc Việt Nam. Có nhiều máy bay dẫn đường, tiếp dầu, hộ tống. 103 biệt kích Mỹ được chở đến mục tiêu bằng 3 chiếc trực thăng cỡ lớn loại HH-53. Cùng đi với 3 trực thăng này còn có một chiếc C-130 dẫn đường, cùng 2 chiếc C-141 dự kiến sẽ chở tù binh từ Sơn Tây về. Nhưng đây cũng chỉ là một nhóm trong hơn 100 chiếc máy bay đủ loại, có thể kể đến như trực thăng chiến đấu, máy bay A-1, chiến đấu cơ F-105, v.v. được cất cánh từ 5 căn cứ không quân Thái Lan. 3 tàu sân bay tại Vịnh Bắc Bộ cũng được Lầu Năm Góc huy động tham gia chiến dịch này. Khi đến vùng trời Sơn Tây thì đã quá 2 giờ sáng ngày 21 tháng 11. Chiếc HH-53 số 3 tách khỏi biên đội, bay vòng sang bên trái. Phi đội A-1 cũng lượn vòng trên vị trí đợi lệnh. Lúc này, chiếc C-130 thả pháo sáng. Chiếc HH-53 số 1 lao xuống, nhằm thẳng vào chòi canh của trại tù vừa xuất hiện trong tầm mắt, và dội xuống đó một trận hỏa lực khủng khiếp, rồi bay sang vị trí đợi lệnh. Vào 2 giờ sáng, ngày 21 tháng 11 năm 1970, các máy bay đáp xuống và đổ quân ở khu vực tập kích, trong đó một chiếc hạ ngay xuống sân trại giam. Nhóm đặc nhiệm Mỹ đã dùng loa kêu gọi tù binh phá trại, đánh phá một số mục tiêu, cắt thông tin liên lạc, hòng ngăn chặn lực lượng chi viện của đối phương. Chiếc trực thăng biệt danh Quả Táo số 1, thuộc nhóm chi viện, đã đổ bộ nhầm xuống trường đảng của tỉnh Sơn Tây, cách trại tù 400 m về phía nam. Trước khi rút đi, lính biệt kích Mỹ đã xả súng bắn chết 5 cán bộ an dưỡng khi họ đang ngủ và đốt phá cơ sở. Trên đường tiến quân tới mục tiêu, toán lính trên chiếc trực thăng này đã đạp cửa, xông vào một trong 3 ngôi nhà dân có thắp điện sáng. Một người mẹ và 3 đứa trẻ đang ngủ, nghe tiếng súng, vội chui xuống gầm giường. Lính Mỹ đã soi đèn pin và phát hiện ra, bắn trọn một băng tiểu liên, khiến người mẹ là bà Nguyễn Thị An 48 tuổi và con gái Lê Thu Hương 12 tuổi chết ngay tại chỗ. Con gái Lê Thu Nga 15 tuổi và con trai Lê Việt Tuấn 9 tuổi bị thương rất nặng bởi trúng nhiều vết đạn. Cùng lúc này ở trại Sơn Tây, sĩ quan Dick Meadows đã chỉ huy toán lính phá khóa, đột nhập từng buồng giam. Tuy nhiên, như đã nhắc đến ở trên, tình báo Mỹ không phát hiện ra một thông tin vô cùng quan trọng. Trước ngày tập kích khoảng 1 tháng, toàn bộ số tù binh phi công Mỹ bị giam giữ tại đây đã được di chuyển đến một địa điểm bí mật khác. Vì vậy, khi đột nhập từng buồng giam để giải cứu, hầu hết các phòng đều trống không. Duy nhất trong một căn buồng nhỏ, toán biệt kích thấy 6 người đàn ông không có vũ trang đang cởi trần nằm ngủ. Đây là nhóm gác trông coi trại giam sau khi tù binh đã chuyển đi nơi khác. Lính Mỹ xả súng giết cả 6 người. Khi nhìn nhận lại kết quả, các học giả hầu hết đều cho rằng vụ tập kích không đạt được mục tiêu mong muốn. Điều bất ngờ nhất là số tù binh Mỹ đã được chuyển đi nơi khác gần 1 tháng trước đó, nên sau khoảng nửa giờ tấn công, quân Mỹ đã lên máy bay rút về căn cứ. Trong đó có một máy bay trực thăng bị vướng vào cây, không bay lên được. Lính Mỹ đã tự phá hủy để khỏi rơi vào tay đối phương. Chính vì không phát hiện ra việc bí mật di chuyển tù binh của phía Việt Nam, nên 1 năm sau, Mỹ đã quyết định cải tổ mạnh mẽ cơ quan tình báo của nước này. Đây là trận tập kích táo bạo, liều lĩnh, được lên kế hoạch đến từng chi tiết của không quân Mỹ, nhưng đã thất bại và không đạt được mục tiêu đề ra. Thực tế, ngay từ rất sớm, không nhiều người biết rằng an ninh và tình báo Việt Nam đã nắm được sơ bộ về vụ tập kích này. Trong cuốn sách Phi công Mỹ ở Việt Nam, ông Huy, một sĩ quan tình báo của Bộ Công an cho biết, từ giữa tháng 10 năm 1970, ông đã nhận được tin tức rằng Mỹ sắp tập kích vào phía tây của Hà Nội để giải cứu tù binh phi công. Lãnh đạo Bộ Công an quyết định chuyển tù nhân đến một trại dự bị nằm cách đó 15 km. Ông Huy còn kể, Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn nói rằng đã bố trí một lực lượng mai phục ở trại. Có thể phán đoán, những bức ảnh hồng ngoại của Mỹ chụp trước khi tấn công vẫn thấy có người ở trong trại, đó là binh lính Việt Nam phục kích, nhưng vì không biết chính xác ngày giờ, nên sau khi chờ mấy tuần không thấy, cho rằng Mỹ đã từ bỏ kế hoạch nên lực lượng đặc nhiệm phía Việt Nam đã rút đi. Việc Việt Nam rút quân đã bỏ lỡ cơ hội phục kích tiêu diệt lực lượng Mỹ, để gây tiếng vang trên trường quốc tế. Xét theo một khía cạnh khác, đây cũng là một may mắn đối với lực lượng đặc nhiệm Mỹ trong cuộc đột kích này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các tập tiếp theo, trên hành trình tái hiện lại dòng lịch sử của người Việt.